Tuổi chuột thường rất thông minh, tuổi trâu chịu khó, tính tình khôn ngoan. Tuổi hổ khí phách hiên ngang, đội trời đạp đất không hàng một ai. Tuổi mèo thường rất đa tài, tinh tường nhạy bén, tương lai rạng ngời. Tuổi rồng dòng dõi nhà trời, giàu sang phú.